Khi ấy, Chúa Giêsu và các môn đệ qua biển rồi, các ngài tới miền Giê-nê-sa-rét và ghé bến. Các ngài lên khỏi thuyền, tức thì người ta nhận ra người, họ liền rảo chạy khắp miền, và nghe tin người ở đâu thì khiêng những người đau yếu nằm trên chõng đến đó. Bất cứ người vào làng trại hay đô thị nào, người ta cũng đặt các bệnh nhân ở các nơi công cộng và xin người cho họ ít là được chạm tới gấu áo người, và tất cả những ai chạm tới người đều được khỏi bệnh.